Người trưởng thành khi biết thì mới nói, hiệu ứng Dunning-Kruger. Người đời thường đánh giá sai lầm về sự trưởng thành. Nhiều người nghĩ rằng khi lớn lên, khi có tuổi tác và vài năm kinh nghiệm, họ mặc nhiên được quyền lên tiếng, được quyền dạy bảo người khác. Họ lầm. Trưởng thành thật sự không nằm ở việc nói nhiều, mà ở việc biết im lặng đúng lúc. Người trưởng thành ý thức rằng một lời nói thừa có thể gây ra rắc rối, một lời khuyên sai có thể khiến người khác đi lạc cả quãng đời. Và chỉ khi thật sự hiểu, thật sự nắm chắc, họ mới mở miệng. Trong tâm lý học, có một hiện tượng rất thú vị gọi là hiệu ứng Dunning-Kruger. Hai nhà tâm lý David Dunning và Justin Kruger từng chứng minh, những kẻ kém kỹ năng nhất lại thường ảo tưởng rằng mình giỏi giang nhất, bởi họ thiếu luôn cả khả năng tự nhận ra lỗ hổng của mình. Ngược lại, những người có năng lực thật sự thì lại hay nghi ngờ chính mình, bởi họ thấy bầu trời kiến thức quá rộng lớn, còn bản thân thì quá nhỏ bé. Nhìn quanh đời sống, bạn sẽ thấy hiện tượng này nhan nhản. Trong một cuộc họp, người nói to nhất chưa chắc là người giỏi nhất. Trên bàn nhậu, kẻ hăng hái tranh luận nhất thường là kẻ biết ít nhất. Và trong xã hội, những kẻ thích phán xét đời người khác thường là những kẻ chưa bao giờ thật sự đối diện với thử thách nghiệt ngã. Trưởng thành là hiểu rằng, nói ít mới có giá trị, im lặng đúng lúc mới có sức nặng. Hiệu ứng Dunning-Kruger giải thích rất nhiều nghịch lý của đời sống. Vì sao một nhân viên mới vào công ty vài tháng đã vội dạy sếp cách quản trị? Vì sao một người đọc được dăm ba bài báo lại tưởng mình nắm trong tay cả ngành y học? Vì sao trên mạng xã hội, những tài khoản ít trải nghiệm lại hăng hái đưa ra lời khuyên cho cả thế giới? Câu trả lời nằm ở chỗ họ chưa đủ hiểu để biết rằng mình không biết. Còn người trưởng thành, càng sống lâu, càng trải nghiệm nhiều, càng ý thức rằng tri thức của mình chỉ là giọt nước trong đại dương. Họ không dễ dàng lên tiếng, không vội vàng kết luận. Họ khiêm nhường bởi họ biết rằng sự thật thường phức tạp hơn những gì mắt thấy tai nghe. Người trưởng thành cũng từng có giai đoạn nông nổi, tưởng mình biết hết. Nhưng chính những cú ngã, những thất bại, những bài học đau đớn đã dạy họ rằng cái tôi cần bị kìm lại, rằng lời nói cần được cân nhắc. Ở điểm này, ta thấy sự khác biệt rõ ràng. Người ít biết cần nói để chứng minh mình tồn tại. Người từng trải không cần chứng minh gì cả, bởi sự im lặng của họ cũng đã đủ làm người khác phải chú ý. Người trưởng thành không coi lời nói là công cụ khoe khoang, mà coi nó là trách nhiệm. Bởi họ hiểu, mỗi câu chữ có thể trở thành mũi dao hoặc chiếc chìa khóa. Một câu nói bừa bãi có thể làm tổn thương sâu sắc, thậm chí đẩy người khác vào tuyệt vọng. Một lời hứa thiếu suy nghĩ có thể phá hủy cả niềm tin. Ngược lại, một câu nói đúng lúc, đúng chỗ có thể cứu rỗi, có thể nâng dậy một người ở vực thẳm. Chính vì vậy, họ giữ lời nói trong tay như giữ lưỡi dao sắc bén, chỉ rút ra khi thật sự cần. Thực tế đời sống cho thấy, có những người nói ra một câu khiến người khác suy nghĩ cả tháng, nhưng cũng có những người nói trăm câu, chẳng ai nhớ nổi một chữ. Sự khác biệt nằm ở trải nghiệm, ở sự thật bên trong câu nói. Người trưởng thành biết thì mới nói, bởi họ ý thức rằng mỗi lời nói là một viên gạch xây dựng hoặc phá hủy. Và khi họ mở miệng, họ khiến người khác phải lắng nghe, không vì họ hét lớn, mà vì họ hiếm khi nói thừa. Người trẻ dễ rơi vào cái bẫy Dunning-Kruger nhất. Họ mới học được một chút đã tưởng mình biết nhiều, mới có một thành công nhỏ đã tưởng mình bất bại. Nhưng rồi đời không dung thứ cho sự ảo tưởng. Một thất bại trong tình cảm, một cú vấp trong công việc, một lần bị thực tế vả thẳng vào mặt, đủ để họ nhận ra khoảng cách giữa tưởng tượng và hiện thực. Và chính những cú vỡ mộng đó mới mài nhẵn được cái tôi ngạo mạn. Người trưởng thành là những kẻ đã nếm trải đủ để không còn ảo tưởng. Họ biết rằng sự hiểu biết luôn có giới hạn. Bạn có thể là chuyên gia trong ngành này, nhưng sang ngành khác, bạn lại là học trò mới. Bạn có thể tinh thông sách vở, nhưng trước thực tế phức tạp, bạn vẫn có thể lúng túng. Hiểu được điều đó, con người mới học được sự khiêm nhường, mới dám nói tôi không biết, mới dám im lặng lắng nghe thay vì vội vàng phán xét. Người trưởng thành cũng học được rằng lời nói mạnh nhất không phải là lời nói lý trí, mà là lời nói đi kèm với trải nghiệm sống. Kẻ chưa từng thất bại dễ dàng khuyên người khác hãy kiên cường, nhưng lời khuyên đó rỗng tuếch. Còn người từng nếm trải thất bại, khi họ nói hãy đứng lên, trong giọng nói có sự run rẩy, trong mắt có ánh nhìn từng trải, và chính điều đó khiến người nghe cảm nhận được sức mạnh thật sự.
Trong vai trò này, sự im lặng đôi khi còn mạnh hơn lời nói. Người trưởng thành hiểu rằng có lúc im lặng để người khác tự va vấp, tự nếm trải, còn giá trị hơn ngàn lời khuyên. Bởi chỉ khi họ tự đối mặt với đau đớn, tự trải qua sự vỡ mộng, họ mới thật sự khắc ghi bài học. Người trưởng thành không chạy theo nhu cầu được chứng minh mình đúng. Họ chấp nhận đứng sang một bên, chờ đợi để đời dạy thay mình. Nếu bạn quan sát, bạn sẽ thấy sự khác biệt ở cách người trưởng thành phản ứng trong đối thoại. Người non trẻ luôn cố chen vào, sợ bị bỏ qua, sợ không ai nghe thấy tiếng mình. Người trưởng thành ngược lại, kiên nhẫn ngồi yên, lắng nghe, rồi chỉ nói một hai câu chốt hạ. Câu nói ấy không phải để thắng thua, mà để soi sáng vấn đề. Và cũng chính vì hiếm khi lên tiếng, nên một khi họ cất lời, người khác càng trân trọng, càng lắng nghe. Đó là nghệ thuật của sự tiết chế. Tiết chế không phải vì thiếu tự tin, mà vì biết rằng điều quý giá không nằm ở số lượng lời nói, mà nằm ở chất lượng. Cũng giống như vàng, càng ít càng quý, càng hiếm càng có giá. Người trưởng thành không để lời nói trở thành gió thoảng qua tai, mà biến nó thành điều để người khác suy ngẫm. Người trưởng thành hiểu rằng biết thì mới nói, còn không thì học. Họ không sợ thừa nhận mình chưa biết. Họ không ngại hỏi những điều tưởng chừng nhỏ nhặt, bởi họ biết càng sớm lấp đầy khoảng trống, càng tránh được sai lầm. Ngược lại, kẻ ảo tưởng thì sợ bị coi thường, sợ bị chê là dốt, nên giả vờ biết, nói càng để che đậy sự thiếu hụt. Nhưng càng che giấu, càng để lộ ra sự non nớt. Người trưởng thành thà chịu mất mặt trong chốc lát để học, còn hơn giữ thể diện giả tạo và phải trả giá bằng cả cuộc đời. Chính sự trung thực với bản thân này giúp họ tiến bộ nhanh hơn. Họ học được từ bất kỳ ai, kể cả người trẻ hơn, kể cả kẻ thấp bé hơn, miễn là điều đó giúp họ hiểu thêm sự thật. Và nhờ đó, họ tránh được cái bẫy của hiệu ứng Dunning-Kruger, tự cho rằng mình giỏi rồi nên ngừng học. Cuối cùng, hãy nhớ rằng trí tuệ thật sự của con người không nằm ở chỗ nói nhiều, mà nằm ở chỗ biết khi nào cần im lặng. Người trưởng thành chỉ nói khi đã chắc chắn, chỉ khuyên khi thật sự có giá trị, và im lặng khi chưa đủ dữ liệu. Hiệu ứng Dunning-Kruger dạy ta một bài học lớn. Kẻ biết ít lại tưởng mình biết nhiều, kẻ biết nhiều thì lại ý thức sâu sắc rằng mình biết quá ít. Vậy nên, hãy chọn cách sống khiêm nhường, đừng vội vàng phán xét. Đừng tưởng vài mảnh kiến thức đã làm nên một bức tranh hoàn chỉnh. Hãy lắng nghe nhiều hơn, quan sát nhiều hơn, học hỏi nhiều hơn. Và khi cất lời, hãy để câu nói của bạn trở thành một nhát chém dứt khoát, một ngọn đèn soi sáng, chứ không phải là tiếng ồn chen lấn giữa đám đông. Người trưởng thành, khi biết thì mới nói. Và đôi khi, chính sự im lặng lại là tiếng nói lớn nhất. Như vậy, các bạn đã ở lại đây đến giây phút này. Tôi thật sự trân trọng cách các bạn lắng nghe. Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là hữu ích, hãy nhấn thích video, đồng thời theo dõi kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Cũng đừng quên chia sẻ video cho người khác, vì đó chính là động lực để tôi tiếp tục công việc của mình. Xin chân thành cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.